Mark Schneider, the CEO of Fresenius. Chúng tôi xin giới thiệu tập đoàn tiến sĩ Mark Schneider, tổng giám đốc của tập đoàn Fresenius. Beside him, the Honourable Ms. Cornelia Pieper, Vice Minister for State of Germany's Federal Foreign Office. Tôi tới bên là Thứ trưởng Bộ Ngoại giao của Đức. Beside her, Mr. Lei Hulak, Chairman of the People's Committee of Finland. Và cùng với tay phải ông Lê Hữu Lộc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định. And closest to myself, Mr. Jan Walter, Managing Director of Fresenius Kabi for Vietnam, Cambodia and Laos. Và gần tôi hơn là ông Jan Walter, tổng giám đốc Fresenius Kabi Quy khu vực Việt Nam, Lào và Campuchia. I'd like to take a quick chance to thank the Vice Minister of State, the Honourable Ms. Cornelia Pieper, for taking the time to join us here, flying all the way from Germany to be with us on her second visit to Vietnam. Nhân đây tôi cũng xin một lời cảm ơn và Thứ trưởng Cornelia Pieper đã bay suốt cả một chặng đường dài từ Đức qua đây để đến thăm chúng ta đây lần thứ hai và đến thăm Việt Nam. So to commence the proceedings, I'd like to invite Dr. Schneider to step forward and say a few words. Đầu tiên chúng tôi xin mời tiến sĩ Mark Schneider có đôi lời phát biểu. Thank you and good morning and warm welcome to the assembled journalists for visiting with us today. Xin kính chào tất cả các anh chị phóng viên, các báo đài đã dành thời gian tới tham dự buổi họp báo hôm nay. I'm sure you have a lot of questions, but before we get to that, what I would like to do is take the opportunity to introduce our group and what we stand for in a few brief words. Chúng tôi chắc hẳn rằng các anh chị có rất nhiều các câu hỏi muốn đặt ra, tuy nhiên trước khi đến các bạn hỏi và đáp thì chúng tôi xin dành một nét giới thiệu. Fresenius Group is a global healthcare company that was founded in Germany 99 years ago on October 1st, 1912. Kính thưa tất cả anh chị, công ty của chúng tôi là một tập đoàn đa quốc gia trên phạm vi toàn cầu đã được thành lập cách đây 99 năm vào tháng 10 năm 1912. Today we are a group with more than 140,000 employees worldwide, and our sales last year as a group were north of 16 billion euros. 16. Tổng cộng nhân viên của chúng tôi trên phạm vi toàn cầu là 140.000 nhân viên và doanh số ở năm ngoái là 16 tỷ euro. We comprise 4 different business segments. One of them is Fresenius Medical Care, which is the world market leader in dialysis, where we take care of people with kidney failure. Chúng tôi hoạt động trong 4 phân ngành lĩnh vực kinh doanh. Phân ngành đầu tiên là Fresenius Kabi Medical Care, phụ trách cho những lĩnh vực về chạy thận và lọc thận nhân tạo. The second one is Fresenius Kabi, which is the partner here in this local joint venture. Và cái nhánh thứ hai là Fresenius Kabi, tức là cái nhánh đi vào liên doanh với Vinifa tại Việt Nam tại đây. The third one is Fresenius Helios, which operates about 65 hospitals in Germany. Cái nhánh thứ ba là Fresenius Kabi Helios. Cái nhánh này quản lý và điều hành khoảng 65 bệnh viện các loại tại Đức. And the fourth one is a company called Fresenius Vamed, which provides outsourcing services to other hospitals, which we don't know. Cuối cùng là bên phía Fresenius Kabi Vamed. Cái công ty này cung cấp những cái dịch vụ thuê ngoài outsourcing cho các đơn vị và các cơ sở chăm sóc quản lý y tế. So 4 different business segments, but the core of the company, the activities that this group were founded on, is really Fresenius Kabi, where we started out in 1912 with infusion solutions, which is one of the products that we also make here in this plant today. Chúng tôi có 4 cái phân ngành lĩnh vực kinh doanh, nhưng một trong những lĩnh vực chủ chốt và từ đó chúng tôi đã khởi đầu sự nghiệp vào tháng 10 năm 1912 là trong các sản phẩm tuyên truyền và các dung dịch truyền dịch. Infusion solutions are one of the most basic requirements of a modern healthcare system. They need to fulfill sterility requirements because they might enter the bloodstream of patients, and yet they are used in vast quantities and they have to be sold at very competitive prices. So efficient manufacturing is paramount if you want to be successful in infusion solutions. Có thể nói rằng những cái dung dịch tuyên truyền đóng một vai trò rất là quan trọng và cơ bản trong cái chiến lược điều trị của y học hiện đại. Và vì nó được truyền vào con người, cho nên chúng ta cần phải bảo đảm nó không có những cái bệnh lý lây nhiễm.
bảo đảm tính chất vô trùng tuyệt đối. Chúng ta cần cung cấp số lượng lớn để bảo đảm cái nhu cầu điều trị. Song song đó cần bảo đảm sao cho giá cả phải chăng và chấp nhận được. Vì vậy, muốn có thể thành công và đứng vững trong cái thị trường này thì cần bảo đảm một cái chiến lược giá cả rất cạnh tranh. So you could say that in this product we have 99 years of experience, and we're very proud to bring some of our latest technology and best technology infusion solutions here to the Vietnamese market. Có thể nói trong lĩnh vực về các sản phẩm tuyên truyền thì chúng tôi đã có gần một thế kỷ kinh nghiệm, tức là 99 năm ròng rãi, và chúng tôi rất vui khi có thể chuyển giao những cái công nghệ mới nhất và hiện đại nhất cho thị trường của Việt Nam qua nhà máy này. I was pointing out earlier in my opening address at the ceremony that the Vietnamese market draws a lot of admiration from us. In fact, it is a very important market for our Southeast Asian strategy, and this is why it was important for us to be represented here with our own local manufacturers. Hồi sáng nay trong cái bài phát biểu khai mạc thì chúng tôi cũng đã nói rằng Việt Nam là một thị trường quan trọng và Việt Nam đóng một cái vai trò then chốt trong chiến lược tăng trưởng của chúng tôi. Chúng tôi đã đưa vào đây những cái đa dạng hóa rất là nhiều những cái chủng loại sản phẩm, và chúng tôi kỳ vọng rằng chúng tôi sẽ có mặt sự hiện diện gắn bó của chúng tôi trong thị trường quan trọng này. We want to be a good partner to our joint venture partner in Farm. We want to be a good employer. We want to be a good corporate citizen here in the country of Vietnam. Chúng tôi muốn mình thực hiện được 3 nhiệm vụ như sau. Thứ nhất là một đối tác quan trọng và đáng tin cậy đối với VDFi tại địa phương, là một ông chủ, là một cái công ty thuê mướn những nhân công địa phương một cách công bằng và tích cực, cũng như là một công nhân doanh nghiệp đóng góp cho xã hội và cộng đồng. Our joint venture with VDFi started in the year 2008 and has been commercially very successful so far. Over the 3 years, our average annual growth rate for sales here in Vietnam was about 20%. Liên doanh của chúng tôi ra đời vào năm 2008 và cho tới nay đã rất thành công về mặt lợi nhuận cũng như là doanh số. Trong suốt 3 năm qua thì doanh số của chúng tôi tăng trưởng ròng mỗi năm là khoảng 20%. In addition to being engaged in the business, we also wanted to invest in the community here in Vietnam. And this is why, since the year 2008, we have been sponsoring the Vietnamese German University based in Ho Chi Minh City. Ngoài việc làm ăn kinh doanh tại đây, chúng tôi còn muốn đóng góp và tự mình vào sự phát triển của cộng đồng. Đó là lý do tại sao mà chúng tôi đã tiến hành tài trợ cho trường đại học Việt Đức đặt cơ sở tại thành phố Hồ Chí Minh. So latest manufacturing technologies, commercial success, commitment to our patients and to our employees, and commitment to the community. All of these things for us go hand in hand. Như vậy, có thể nói những công nghệ tiên tiến hàng đầu, sự cam kết gắn bó đối với chất lượng chăm sóc bệnh nhân và kết quả điều trị cũng như đối với cộng đồng. Đây là những cái thành tố không thể tách rời nhau được trong chiến lược phát triển của chúng tôi. With this, I would like to conclude my remarks. Thank you for your attention, and I'm sure you will have lots of questions. Chúng tôi xin kết thúc bài phát biểu. Chắc hẳn là các bạn có rất nhiều các câu hỏi và nêu ra. Xin cảm ơn thầy chú em. Thank you very much, Mark. So we'd now like to invite to the front Mr. Lê Hữu Lộc, Chairman of the People's Committee of Viet Thanh. Mr. Lộc. Sau đây chúng tôi xin mời ông Lê Hữu Lộc, Chủ tịch Ủy ban nhân tỉnh Bình Định cho đôi lời phát biểu. Thưa bà Thứ trưởng Bộ Ngoại giao của Đức và các vị khách quý. Mr. Vice Minister and on the distinguished guests, ladies and gentlemen. Hôm nay chúng ta cũng rất vui mừng là được dự cái lễ khánh thành của nhà máy dịch truyền, cái kết quả đàm phán thành công giữa tập đoàn Fresenius Kabi của Đức và VDFi của Bình Định. Today it is really our great pleasure and honor to witness the grand opening ceremony of Fresenius Kabi Quy factory. That is the result of successful negotiation and also the joint project. Đây là phải nói rằng là đây là một cái nội dung hết sức quan trọng trong cái việc thu hút đầu tư của tỉnh Bình Định, mà tỉnh Bình Định rất quan tâm và thu hút đầu tư của nước ngoài. It can be said that this is a very important achievement in the task for attracting more and more FDI.
Hiện nay Bình Định thu hút đầu tư của nước ngoài vẫn còn ở một con số rất là khiêm tốn, trên 38 dự án đầu tư của nước ngoài và trên 636.000 đô la Mỹ. Vì vậy cho nên cái việc mà tiếp tục thu hút đầu tư của nước ngoài thì chúng tôi lãnh đạo của tỉnh Bình Định cho rằng là đây là một cái nội dung rất là quan trọng và chúng tôi cũng rất là trân trọng với những cái dự án của nước ngoài đầu tư tại Bình Định. Bình has a lot of potential. However, the attraction of FDI seems to be modest at the moment. So far, there have been only 38 projects. The local leadership and authority highly appreciate all the FDI involvement and project. Chúng tôi cũng đi nhiều nước để mà tổ chức các hội nghị thu hút đầu tư của nước ngoài vào Việt Nam, và hiện nay như vậy thì chúng tôi đang tập trung xây dựng cơ sở hạ tầng, đặc biệt nhất là hạ tầng về giao thông theo nghĩa rộng bao gồm có là đường hàng không, cảng biển, đường bộ và đường sắt. We have visited many countries to organize investment promotion conferences and events, and we are trying to improve our infrastructure in terms of seaport, airport, and also railroad. Chúng tôi cũng có đề ra các cái cơ chế chính sách do chính phủ cho phép để mà khuyến khích đầu tư của nước ngoài vào Việt Nam nói chung và Bình Định của chúng tôi nói riêng, và đặc biệt là chúng tôi sẽ tạo những cái điều kiện thuận lợi và mặt bằng cho các cái nhà đầu tư kể cả trong khu công nghiệp và ngoài khu công nghiệp, khu kinh tế của tỉnh Bình Định để mà tăng cường cái thu hút đầu tư vào tỉnh. We have been trying to issue more favorable policies and regulations to attract the FDI into Vietnam in general and Bình in particular. We have facilitated the clearance of the space and also the industrial zone to create a space for foreign investors and also domestic counterparts. Việc đầu tư của dự án này vào Bình Định rất là có ý nghĩa quan trọng, và đặc biệt hôm nay có Thứ trưởng Bộ Ngoại giao của Đức về dự ở đây. Chúng tôi cho rằng là đây là một cái nội dung hết sức là quan trọng và sẽ là cái điều kiện rất là thuận lợi để cho chúng tôi tiếp tục thu hút đầu tư nước ngoài, và cũng thông qua các vị ở đây thì chúng tôi cũng mong muốn rằng là các vị sẽ tiếp tục đầu tư vào Bình Định của chúng tôi. I'm sure that this project is very meaningful for both sides, and especially today when we witness the valuable presence of Mrs. Cornelia Pieper, Vice Minister from Germany. And this is really a great momentum for more achievements for FDI attraction. Through this, I would like to extend my call for further investment into our province. Đối với tỉnh chúng tôi sẽ tiếp tục sẽ thực hiện các cái cơ chế chính sách ưu đãi đầu tư để mà tạo những cái điều kiện rất là thuận lợi cho các cái nhà đầu tư, mà đặc biệt nhất là đầu tư nước ngoài vào Bình Định. Và chúng tôi cho rằng là đây cũng là những cái điều kiện rất là quan trọng để cho các nhà đầu tư sẽ đầu tư nhiều hơn vào tỉnh Bình Định của chúng tôi. We are going to create more favorable incentives to attract further FDI. I'm sure that those are the prerequisites for the landing in our destination. Xin cảm ơn các vị đại biểu. Anytime for your attention listening. Thank you very much, Mr. Long. For our final speech, we'd now like to invite to the front Mr. Jan Walter. Jan has spent the past 3 years in Vietnam and is the Managing Director for Fresenius Kabi Vietnam, Cambodia and Laos. We'll now present a little more about the company's commitment to Vietnam, its activities, perspectives for the market, and some more facts on the new facility here in Quy Nhon. The floor is yours. Bài phát biểu cuối cùng sẽ là của Jan Walter. Jan Walter đã làm việc ở Việt Nam được 3 năm, ông là giám đốc điều hành của Fresenius Kabi Quy phát thị trường Việt Nam, Campuchia và Lào. Ông sẽ trình bày đôi nét về cam kết của Fresenius Kabi đối với Việt Nam, những hoạt động của công ty cũng như những cái chiều hướng phát triển của thị trường vân vân. Thông qua cái việc mà khai trương dự án này tại Quy Nhơn, chúng tôi xin kính mời ông. Thank you, Matt. Dear Mr. Luck, Chairman of the People's Committee of Bình Định Province,
dear Staatsminister Kiefer, and dear Dr. Schneider, dear distinguished guests. It's my great pleasure also to welcome all of you from my side here today at this fantastic event for our young company. Kính thưa ông Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định Lê Vũ Lộc, kính thưa bà Thứ trưởng Ngoại giao, kính thưa ông Tổng Giám đốc của tập đoàn, tất cả các quý vị khách quý và các đại diện công ty báo đài đã đến tham dự sự kiện ngày hôm nay. I would like to use the next couple of minutes to tell you a bit more about our company, Fresenius Kabi Quy, about our business activities, and talk a little bit about the investment in the new factory. I've prepared a few slides to the right hand side. I hope you can all follow my presentation. Tôi sẽ dành vài phút để nói qua về những hoạt động kinh doanh, các yếu tố phát triển của thị trường, ý nghĩa của cái sự kiện nhà máy này, và chúng tôi đã chuẩn bị một số slide. Xin mời các bạn theo dõi. As you heard already a few times today, the company Fresenius Kabi Quy is a joint venture between Fresenius Kabi as a majority shareholder, the BDFA Group, Binden Pharmaceuticals, who holds 20%, and a variety of individual investors who hold approximately 29% in the joint venture. Như các bạn đã biết, Fresenius Kabi Quy là một cái liên doanh, trong đó Fresenius Kabi chiếm cái sở hữu cổ đông đa số, còn BDFA chiếm 20% và thêm 29% nữa là của các cổ đông khác. And as Mr. Nguyen Kwa, the chairman of the BDFA Group, explained this in his speech at the ceremony opening, we started discussing, both groups started discussing each other in 2007, and we feel very fortunate that by December 2008, both parties have found an agreement to marry each other and to start the joint venture Fresenius Kabi Quy Nhon. Như sáng nay các bạn đã nghe nói, ông Nguyễn Văn Quái đã nói rằng khởi đầu từ năm 2007 thì chúng tôi đã từng bàn luận thương thảo với nhau và rất may mắn và tới tháng 12 năm 2008 thì cả hai bên đúc kết và đồng ý góp gạo cổ đông chung. I say we feel very fortunate because I think it's really a match made from heaven. I think we feel that the BDFA Group was really our ideal partner here in Vietnam, and it's one of the best Vietnamese state-owned pharmaceutical companies who's operating here in Vietnam with a very deep knowledge about manufacturing and also distribution here in the Vietnam market. And from our side, we bring a lot of technology, production know-how, marketing experience to the table. So together, it was really a very unique combination to make this joint venture very successful in a very, very short time. Sở dĩ tôi nói là độc đáo và rất là may mắn đối với chúng tôi, bởi vì như các bạn đã biết, thông qua mai mối thì cũng có nhiều người giới thiệu các ứng cử viên khác nhau. Nhưng mà chúng tôi tin tưởng vai trò BDFA bởi vì họ đã có một cái bề dày thành tích, có uy tín cao ở trong thị trường trong nước, cũng như họ có những cái năng lực về mặt sản xuất và phân phối trong thị trường nội địa. Đem đến cái liên doanh này thì chúng tôi có thế mạnh về mặt công nghệ, những tri thức cũng như là những hoạt động tiếp thị vân vân. Và vì vậy đây có thể nói là một sự kết hợp rất độc đáo và đem đến cái thành quả của chúng tôi mau chóng trong vòng 2 năm vừa qua. Dr. Schneider mentioned already in his short statement just a few minutes ago our long history for more than almost 100 years producing standard solutions and fusion solutions worldwide. And on the slide to the right-hand side or in front of you, you see that Fresenius Kabi in the last 100 years has really expanded globally and has production sites all over the world. And as such, it's for us very, very good news that our factory here in Nhon, in Binden province, is part of this global production network, and that we can benefit from this vast experience which we are having in the group. Như trong bài phát biểu thì tiến sĩ Snyder cũng đã nói rằng trong suốt hơn một thế kỷ vừa qua thì công ty tập đoàn Fresenius Kabi đã phát triển những cái cơ sở sản xuất của mình trên phạm vi toàn cầu. Trên cái bản đồ này các bạn có thể thấy những cái địa chỉ nhà máy sản xuất của chúng tôi, và hôm nay chúng tôi cảm thấy rất vui mừng khi Bình Định là một cái địa điểm nữa được ghi tên trên cái bản đồ thế giới và có thể tận hưởng được những cái kinh nghiệm cũng như những cái tri thức của cả mạng lưới toàn cầu của tập đoàn này. On the next slide, you see the varieties of products which we are producing, and it's really a very, very large portfolio of different medical products which are currently exclusively sold in the Vietnam market, and we are very happy with
extended production facility or capacity which we will have here in Vietnam, we are able to provide more and more products for the Vietnamese healthcare market. Đây là toàn diện những cái sản phẩm và danh mục đầu tư của chúng tôi. Các bạn có thể thấy chúng tôi cung cấp những cái sản phẩm rất là đa dạng phục vụ cho nhu cầu khám và chữa bệnh cũng như điều trị tại Việt Nam. Và với sự mở rộng cũng như nâng cấp khai trương của cái nhà máy này thì chúng tôi sẽ rất tin tưởng rằng có thể thỏa mãn nhu cầu của người dân địa phương cũng như là các bác sĩ điều trị hơn nữa. We have prepared a small display of our products, a small variety of our products. So I'm very, very happy if you have questions to talk with you about individual products which are here produced in our factory right after the press conference. Ở dưới cuối vòng cũng như là kế bên chúng tôi có trình bày một số những sản phẩm và chúng tôi sẽ rất vui nếu như các bạn để trả lời những câu hỏi và thắc mắc của các bạn về các sản phẩm của chúng tôi. If you look at the pie chart about the products we are producing here, the most important product groups are large volume parenterals, infusion solutions in containers 250 milliliter or 500 milliliter, which we are providing to hospitals all over Vietnam. Nếu như các bạn nhìn trên cái biểu đồ này, các bạn có thể thấy những cái sản phẩm chủ lực của chúng tôi là những cái dung dịch kim truyền với cái dung tích khoảng 250 ml cho tới 500 ml được phân phối cho hầu hết tất cả các bệnh viện tại Việt Nam. So this product group is approximately 56% of our portfolio, while the other products, 44%, are made up of small volume injections. We talk about ampoules in glass, which are filled with antibiotics, with analgesics, or standard solutions. Như vậy 56% là những cái dung dịch kim truyền, còn 44% còn lại là những cái dung dịch hoặc là những loại thuốc nước và với thể tích nhỏ, ví dụ như những ống tiêm hoặc là những ống chích nhỏ. One very unique feature we are having in our factory, and you will have the opportunity to look at the production process right after the press conference, is the stretch flow molding technology, which we are the only company using this technology in Vietnam. Khi các bạn đến tham quan nhà máy của chúng tôi và cơ sở sản xuất, các bạn sẽ thấy công nghệ hiện đại và tiên tiến nhất mà chúng tôi duy nhất có được trên thị trường Việt Nam. I mention this explicitly because this new technology has a couple of advantages which all contribute to the safety for the patients. For one, the bottle is transparent, so the doctor can always check if the product is really pure, if there's any impurification. The second one, the new technology allows to sterilize the product at a higher temperature, which again secures that the product is sterile and safe to use. And the third advantage, is also very dear to my heart, is the more environmentally efficient use of plastic. So this technology is using less plastic for the same bottle, and this of course has a big impact, big environmental impact. Chúng tôi đã dùng cái công nghệ thổi những cái ống cũng như là những cái chai dịch truyền kéo căng theo cái công nghệ mới. Nó có 3 cái ưu điểm như sau. Thứ nhất là cái chai nó trong suốt hơn. Như vậy các bác sĩ, điều dưỡng y tế và nhân viên y tế có thể kiểm định coi cái chai dịch truyền nó phải căng bọng hoặc là có những cái tạp chất hay không rất là dễ dàng. Điểm thứ hai là cái độ bền của cái chai cho phép chúng ta có thể thanh khử trùng với nhiệt độ cao hơn và bảo đảm cái tính chất vô trùng của cái dịch truyền. Và cái điểm thứ ba mà trong cái xu hướng xanh hóa thì chúng tôi cảm thấy rất là thú vị, bởi vì chúng ta sẽ sử dụng ít nhựa tổng hợp, ít plastic hơn và thân thiện hơn đối với môi trường. Another feature I really want to talk about is our unique labeling system. We're very proud to introduce in the Vietnam market a labeling system for our product, which also allows to provide the nurses and the physicians and the doctors in the hospitals to secure that there is no risk for the patients. Một cái điểm thú vị nữa của các sản phẩm của chúng tôi là chúng tôi đã sử dụng một cái hệ thống ghi nhãn để giúp cho các điều dưỡng hoặc là các thầy thuốc tránh được những cái sai sót nhầm lẫn trong việc sử dụng. So all the products, they are color coded. They see on top the molecule name. You see on the middle level the dosage, which also has different color coded. And once the staff in the hospitals is familiar with our products, the risk of mix-up is almost zero, almost reduced to zero, so which makes it very, very safe for the patient. Tất cả các sản phẩm đều có những cái mã màu riêng biệt, có cái tên của phân tử cũng như liều lượng, và vì vậy khi được sử dụng trong môi trường bệnh viện
thì cái nguy cơ mà lẫn lộn hoặc râu này thăm cặp và kia là gần như là không. You see it here on the slide, also the products on the table. We have applied this labeling system very consistently to all of our products, and we believe that this is a big advantage once the physicians and the nurses in the hospitals are familiar with our products. Như trên cái slide này cũng như là những cái sản phẩm trưng bày ở phía bên kia, các bạn có thể thấy những nguyên tắc, những cái mã màu và ghi mãi như vậy để áp dụng cách kiên định, vì vậy bảo đảm tránh những sai sót. So let's talk a little bit about our investment, about the new factory and the opening ceremony we are here today for. We started this project already almost 2 years ago, and I'm personally very, very pleased that today we have the opening ceremony, because it certainly is a big milestone for our young company. Chúng tôi đã thực sự đầu tư vào cái nhà máy này cách đây 2 năm, và có thể nói bản thân tôi ngày hôm nay rất là vui mừng và mãn nguyện khi thấy cái thành quả đã về đến nơi yên chốn. The new factory is pretty much exactly double the capacity for all the products we are producing, and this allows us, as we have been almost at a maximum capacity in the last couple of months, allows us really to provide our products to the entire market in Vietnam also in the future. Cái nhà máy mới này đã tăng gấp đôi cái năng lực sản xuất so với cái nhà máy cũ, như vậy bảo đảm chúng tôi thỏa mãn cái nhu cầu của thị trường hiện tại cũng như những cái nhu cầu của thị trường trong tương lai. But also, I don't want to speak only about technology and about money. I think what's also important that during the last years we have also created a lot of new jobs here in the province. We feel very fortunate that we are here in Vinton, in the Vietnam province, in Vietnam city. A lot of well-trained staff is available for us, and this of course is the basis for our future growth. And if you see in the slide, in the last couple of years, on average, our workforce grew by 50% each year. Nhưng ngoài cái mặt công nghệ cũng như là cái mặt đầu tư về tập đoàn này, thì chúng tôi cũng rất vui khi đóng góp vào kinh tế của địa phương bằng cách tạo ra những cái khoản công ăn việc làm mới cho người lao động ở địa phương thông qua những công việc trực tiếp cũng như gián tiếp. Các bạn có thể thấy cái sự tăng trưởng của khối lượng nhân viên của chúng tôi rất đều qua từng năm. And one thing is for sure, I'm absolutely certain that I speak on behalf of all the employees of Fresenius Kabi Quy Nhon, that we have a strong promise to the Vietnamese healthcare system. So one promise is that we will focus and we will continue to provide a very innovative product portfolio to the Vietnamese market. Chúng tôi xin thay mặt cho toàn bộ những nhân viên của Fresenius Kabi về Việt Nam thực hiện một lời hứa trân trọng nghiêm túc đối với tất cả các bạn là chúng tôi quyền sẽ tiếp tục đưa những cái danh mục sản phẩm đổi mới và sáng tạo để thỏa mãn cái nhu cầu khám bệnh và điều trị tại Việt Nam. The second promise is that with the support of our mother company and with all our colleagues internationally, we will continue to provide very efficient therapy concepts. Một cái lời hứa thứ hai là với sự hỗ trợ của công ty mẹ và các đồng nghiệp từ nước ngoài cũng như từ công ty mẹ, thì chúng tôi sẽ cố gắng tiếp tục tập huấn và giới thiệu những cái khái niệm điều trị cách hiệu quả mới để bảo đảm tiếp tục lâm sàng tốt hơn. And the third promise, and that's probably the most important one, is that all our staff and all our employees are fully committed to provide only products with the best possible quality. Và lời hứa cuối cùng nhưng cũng là lời hứa quan trọng nhất, đó là bảo đảm chất lượng sản phẩm ưu việt cũng như an toàn trong tất cả những sản phẩm. Đây là cái cam kết của tất cả ban lãnh đạo cũng như nhân viên của chúng tôi. So with this, I would like to finish my speech. I'm very comfortable that with this new factory, our company is very well equipped to continue our successful development, which we started 3 years ago. And I'm very optimistic that we can continue this trend also in the years to come. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các anh chị đã đến tham gia và chứng kiến cái sự kiện thành công này. Chúng tôi tin tưởng rằng hôm nay chúng ta chứng kiến một cái chương mới của cái câu chuyện thành công đã được viết cách đây 2 năm, và tin tưởng rằng sẽ còn nhiều chương thành công tiếp theo được viết tiếp. So thank you very much. Thank you very much, Jan. So we're very fortunate today to be in the presence of the Vice Minister of State at Germany's Federal Foreign Office, the Honourable Ms. Cornelia Pieper.
Ms. Pieper has served in the German Bundestag, the federal parliament, since 1998. He would now step forward to say a few words. Hôm nay chúng ta rất may mắn khi có sự hiện diện của bà Thứ trưởng Ngoại giao. Bà đã làm việc và công tác kể từ năm 1998. Chúng tôi xin mời bà phát biểu. Xin chào. Das ist mein zweiter Besuch in Vietnam, nicht der erste, aber sehr geehrter Herr Lopp, es ist mein erster Besuch in Quy Nhon in der Provinz Binh Dinh und ich finde, der erste Besuch beginnt gut, nämlich mit einer gemeinsamen Investition hier in Ihrer Provinz von einem deutschen und einem vietnamesischen Unternehmen. Xin chào tất cả quý vị. Đây là lần thứ hai tôi được tới Việt Nam và là lần đầu tiên tôi tới Bình Định. Thưa ông Lê Hữu Lộc, cái chuyến thăm Bình Định lần đầu tiên của tôi thì tôi thấy rất là vinh hạnh bởi vì chúng ta được cùng nhau dự cái lễ khánh thành một cái dự án là chung giữa hai nước. Dazu möchte ich an dieser Stelle auch nochmal vom Auswärtigen Amt recht herzlich gratulieren, insbesondere Herrn Dr. Schneider, aber natürlich auch seinem vietnamesischen Partner und auch der vietnamesischen Regierung, insbesondere Herrn Lopp, für die Unterstützung danken. Và xin quý vị cho phép tôi được chuyển lời chúc mừng nồng nhiệt nhất từ Bộ Ngoại giao của Liên bang Đức tới quý vị, tới lãnh đạo của tỉnh và đặc biệt là ông Schneider cùng với các đối tác Việt Nam trong dự án này. Deutschland ist der größte Handelspartner für Vietnam in der Europäischen Union. Nước Đức là Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Đức ở trong khối EU. Und jedes Jahr weist sogar der bilaterale Handel für Vietnam einen deutlichen Überschuss aus. Và cái quan hệ thương mại càng ngày càng phát triển trong qua từng năm. Es gibt viele deutsche Unternehmen hier, voran Fresenius, weswegen wir heute auch hier sind, aber es sind noch zu wenige. Mặc dù có sự có mặt của rất nhiều doanh nghiệp Đức tại đây và Fresenius là một minh chứng, nhưng chúng tôi vẫn thấy còn rất ít. Außenpolitik ist auch Außenwirtschaftsförderung. Quan hệ đối ngoại cũng có nghĩa là quan hệ kinh tế đối ngoại. Und das Auswärtige Amt hat ein großes Interesse daran, zu unterstützen, dass viele mittelständische Firmen aus Deutschland hierher kommen, gemeinsam mit vietnamesischen Unternehmen Joint Ventures bilden und neue Unternehmen und damit neue Arbeitsplätze und eine gute Zukunft für Deutschland und Vietnam entstehen. Bộ Ngoại giao Cộng hòa Liên bang Đức luôn theo đuổi một chính sách ủng hộ sự đầu tư của các doanh nghiệp Đức, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ, tới các ra nước ngoài và đặc biệt là tới Việt Nam, rất ủng hộ tất cả các cái dự định và các dự án joint venture với các doanh nghiệp ở Việt Nam. Die German Business Association mit Mitgliedsunternehmen von 150 an der Zahl und sitzt in Ho Chi Minh Stadt, rechnet oder zählt insgesamt in Vietnam ca. 600 deutsche Unternehmen. Tổng cộng ở thành phố Hồ Chí Minh thì có sự hiện diện của 150 doanh nghiệp Đức và ngoài ra thì cũng còn có cái con số này cũng sẽ được gia tăng thời gian tới. Die Entwicklung stagniert und deswegen haben wir auch gemeinsam mit der Wirtschaft, mit der German Business Association, und ich glaube, es ist auch in Ihrem Interesse, sehr geehrter Herr Dr. Schneider und in Ihrem, verehrter Herr Lopp, gestern beschlossen, dass wir gemeinsam mit dem Auswärtigen Amt eine Wirtschaftskonferenz Deutschland-Vietnam für mittelständische Unternehmen in Berlin und hier in Ho Chi Minh Stadt organisieren wollen. Và chính vì vậy chúng tôi rất mong muốn được có những động thái để mà thúc đẩy cái sự phát triển này hơn nữa. Ngày hôm qua thì tôi cũng có thảo luận với một số doanh nghiệp và đặc biệt là ông Schneider. Chúng tôi rất mong muốn Bộ Ngoại giao kết hợp cùng với các doanh nghiệp tổ chức một hội thảo kinh tế dành cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Berlin và tại Việt Nam. Es ist das Beste, was man an auswärtigen Beziehungen einbringen kann, indem man Menschen zusammenbringt, die zusammenarbeiten, indem man Brücken baut zwischen Menschen, zwischen unseren Ländern.
Quan hệ đối ngoại đối với chúng tôi đó là đưa con người lại với nhau, tạo ra các mối quan hệ và tạo cầu nối cho các doanh nghiệp với nhau. Deswegen ist die deutsche Bundesregierung sehr froh darüber und dafür möchte ich Ihnen ausdrücklich nochmal danken, Herr Dr. Schneider, dass es jetzt eine deutsch-vietnamesische Universität gibt mit circa zurzeit 400 Studenten. Chính vì vậy, chính phủ Đức rất vui mừng được tham gia vào cái tiến trình đó. Và một lần nữa tôi xin gửi lời cảm ơn đến ông Schneider vì sự hỗ trợ của ông đối với trường đại học Việt Đức. Hiện nay đã có khoảng 400 sinh viên đang theo học ở trường đại học Việt Đức. Denn bis 2020 sollen es 5000 Studenten sein am Standort hier in Vietnam. Tới năm 2020, chúng tôi dự kiến là sẽ thu nhận khoảng 5.000 sinh viên. Also wir investieren nicht nur gemeinsam in die Wirtschaft ihres Landes, wir investieren gemeinsam in die Köpfe junger Menschen. Ich glaube, das kann nur eine gute Zukunft für unsere beiden Länder verheißen. Như vậy thì quý vị thấy cái mối quan hệ của chúng ta không chỉ là các dự án đầu tư trong lĩnh vực kinh tế mà còn rất nhiều dự án trong lĩnh vực đào tạo, và như thế tạo ra một nền tảng vững chắc cho cái quan hệ của chúng ta trong tương lai. Deswegen an dieser Stelle nochmal herzlichen Dank an alle, die zu dieser enormen Investition hier an diesem Standort beigetragen haben. Ich will auch seitens der deutschen Bundesregierung zusagen, dass wir weitere Unternehmen auf ihrem Weg nach Vietnam unterstützen werden. Chính vì vậy, nhân dịp này xin quý vị cho chúng tôi được gửi lời cảm ơn đến tất cả những nỗ lực của tất cả các bên đã tham gia vào cái dự án rất lớn lao này, và xin khẳng định rằng quý vị luôn nhận được sự ủng hộ của chính phủ Đức. Xin cảm ơn sự chú ý của quý vị. Thank you very much, Ms. Pieper. We would now like to open the floor to any questions you may have for our panel. And if I could ask you all to please state your name and the publication you are representing before asking. Giờ chúng tôi sẽ mời anh chị đặt câu hỏi. Trước khi đặt câu hỏi, xin các anh chị vui lòng ghi tên phẩm và tên tuổi. Xin các anh chị một lần nữa vui lòng dùng điện thoại di động với chế độ rung. Xin cảm ơn. Tôi là mình phóng viên của Sài Gòn Times. Tôi có 3 câu hỏi và 1 câu hỏi dành cho đại diện của bên. Câu hỏi đầu tiên dành cho ông chủ tịch của nhân dân Lộc. Ông nói là kết quả thu hút FDI vào Bình Định thì là con số là 630.000. Không biết là con số đó đúng không? Triệu. Thì xu hướng sắp tới, tôi cũng biết là ở Bình Định có một trong những thế mạnh của Bình Định là thu hút đầu tư về du lịch. Thì không biết là trong giai đoạn sắp tới thì Bình Định có những chính sách gì để mà tận dụng cái thế mạnh của mình để thu hút đầu tư vào lĩnh vực, nhất là lĩnh vực du lịch. Câu hỏi thứ hai dành cho phía Fresenius Kabi. Tôi cũng hơi ngạc nhiên là các vị đặt cái nhà máy tại Bình Định. Trong cái đó thì thị trường lớn nhất của quý vị là thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Khi quý vị đặt nhà máy ở đây thì có nghĩa là chi phí vận chuyển và nó sẽ đột lên rất nhiều. Thì không biết quý vị có thể giải thích rõ hơn lý do để quý vị bắt đầu chọn Bình Định để mà đầu tư, để mà mở nhà máy ở đây. Câu hỏi cuối cùng xin dành cho Thứ trưởng Bộ Ngoại giao của Đức. Trong những tháng gần đây thì chúng tôi cũng nghe rất nhiều về chuyến thăm sắp tới của Thủ tướng Angela ở Việt Nam vào tháng 10. Trong cái chuyến thăm đó thì chúng tôi cũng biết là cũng sẽ có một số các thỏa thuận về hợp tác đầu tư giữa các doanh nghiệp của Đức và Việt Nam. Ngày hôm nay thì nhà máy mở ra thì cũng là một tín hiệu tốt cho cái việc mà FDI của Đức và Việt Nam. Thì không biết bạn có thể nói rõ hơn về cái chương trình, về cái chuyến thăm của Thủ tướng Angela và những cái thỏa thuận nào mà dự kiến sẽ được ký kết tại trong chuyến thăm này, và có thể là đó là thỏa thuận ký kết về phát triển tàu điện ngầm ở Thành phố Hồ Chí Minh. Xin cảm ơn.
There are three questions. The first question is for Mr. Locke. There should be no need for translation. While Mr. Locke is answering this question, please prepare for your two questions. The second question is for the Fresenius Kabi. I'm quite surprised why you locate the factory in Bình province, because currently your biggest markets are Hanoi and Ho Chi Minh City. Therefore, putting the factory here would cost you more to transport your products to the distant markets. And the last question is for the Vice Minister. We have heard that the German Chancellor Angela Merkel will make a visit to Vietnam in October, and there might be some agreements that are going to be signed between the two countries, or between Vietnam and German cooperation. Today, grand opening of this factory is a good signal for German FDI inflow into Vietnam market. Can you please tell us a little bit more about the working agenda and some proposed agreement that are going to be signed between the two countries or the two partners? Tôi xin cảm ơn nhà báo đã đặt câu hỏi đối với lãnh đạo của tỉnh Bình Định. Thì hiện nay mà nói thì tỉnh Bình Định đang thu hút nói lại là 38 các dự án, 38 dự án đầu tư trong nước ngoài với tổng kinh phí trên 36 triệu đô la Mỹ. Đối với các dự án đầu tư vào du lịch thì hiện nay chúng tôi đang thu hút một cái dự án của nhà đầu tư của Mỹ để làm cái khu du lịch Vĩnh Hội thuộc xã Cát Tiến, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định. Và chúng tôi cũng tiếp tục kêu gọi các nhà đầu tư để mà đầu tư vào du lịch của tỉnh Bình Định. Và hiện nay mà nói thì tỉnh Bình Định cũng có nhiều cái tiềm năng về du lịch, nhưng mà cái việc mà phát triển du lịch cũng còn có rất là nhiều hạn chế. Đặc biệt nhất là cái hạn chế về cái thu hút đầu tư của nước ngoài, do cái vị trí địa lý chúng ta như chúng ta đều biết rằng là ở xa hai đầu của đất nước, và cũng có những cái điều nó bất lợi trong cái việc đi lại chưa được thuận lợi so với những nơi khác. Vì vậy cho nên là những cái năm gần đây thì tỉnh đầu tư cho cơ sở hạ tầng, đặc biệt nhất là cái việc đi lại bằng đường hàng không cho các nhà đầu tư lớn của Bình Định. Thì đây là một cái nỗ lực rất là lớn đối với tỉnh trong việc tạo cái điều kiện thuận lợi cho cái thu hút đầu tư. Còn về chính sách để mà thu hút đầu tư vào du lịch thì tỉnh Bình Định đã thực hiện cái việc là trước hết là hỗ trợ cho cái công tác đền bù giải phóng mặt bằng. Đây phải nói rằng là một trong những cái nội dung rất là quan trọng cho cái việc tạo cái địa điểm để mà cho các cái dự án đầu tư tại Bình Định. Đó là cái công tác đền bù và giải phóng mặt bằng. Vì vậy cho nên là chính quyền cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ, tiếp tục thực hiện tốt cái công tác giải phóng mặt bằng để tạo mặt bằng cho nhà đầu tư và đầu tư về du lịch. Cái thứ hai nữa là về giá cho thuê đất của Bình Định cũng là thuộc cái loại thấp nhất trong cái khung giá của chính phủ quy định. Tất nhiên Bình Định không có đặt ra những cái chính sách vượt quá chính sách của chính phủ, nhưng trong cái khuôn khổ cho phép thì chúng tôi cũng sẽ có cái điều kiện để mà tạo những điều kiện thuận lợi cho nhà đầu tư. Ví dụ như bây giờ chúng tôi đầu tư vào các cái khu công nghiệp thì có cái giá đất rất là thấp, chỉ có 16 đô la trên một mét vuông đất trong 50 năm thôi. Còn đối với các cái dự án mà nằm ngoài khu công nghiệp, mà trong đó có nhiều dự án của khu du lịch tùy theo địa điểm để chúng tôi có thể quy định những cái khung giá đất thấp. Ví dụ như tôi nói, ví dụ như là ở riêng về cái dự án của Đức thì ở bên hiện nay mà nói thì cái dự án này là một dự án Metro Cascade. Đó là những cái dự án mà đầu tiên có cái giá đất phải nói là rất là khuyến khích. Ngoài ra thì các cái dự án du lịch thì cũng tùy theo địa điểm mà chúng tôi cũng sẽ quy định cái mức giá thấp nhất trong những khung giá của chính phủ quy định để mà tạo điều kiện thuận lợi cho nhà đầu tư. Ngoài cái việc giải phóng mặt bằng để mà thu hút đầu tư rồi, cái thứ ba nữa là cái cải cách thủ tục hành chính cho các nhà đầu tư khi mà thực hiện cái việc đầu tư vào Bình Định nói chung, và trong đó có các dự án du lịch nói riêng. Và
chúng tôi cũng như nãy chúng tôi phát biểu đây là chúng tôi cũng sẽ tiếp tục cải thiện hạ tầng. Đây là vấn đề hết sức quan trọng. Trong đó là sẽ tăng cường thêm các chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội về đặc biệt là từ thành phố Hồ Chí Minh về Bình Định. Và hiện nay chúng tôi đang cho triển khai cùng với Bộ Giao thông để triển khai cái dàn bay đêm để mà tăng thêm chuyến bay trong cái thời gian đến, có thể là bay vào ban đêm hoặc là bay vào cái lúc thời tiết xấu để tăng thêm chuyến bay tạo những cái điều kiện rất thuận lợi cho nhà đầu tư để mà khắc phục những cái khó khăn hiện nay. Mà trong đó vấn đề quan trọng cũng vẫn là giao thông đi lại. Chúng tôi xin trả lời câu hỏi của nhà báo. Xin cảm ơn. Ich bin gebeten worden, die zweite Frage zu beantworten. In der Tat, die Bundeskanzlerin wird im Oktober Vietnam besuchen, aber nicht nur die Bundeskanzlerin, sondern auch der Bundeswirtschaftsminister Dr. Philipp Rösler, der Ihnen wahrscheinlich sehr bekannt und auch, ich sag mal, sehr beliebt ist hier in Vietnam, habe ich mir sagen lassen. Sie werden ihn wahrscheinlich auch kennen, weil er eigentlich aus diesem Land stammt. Er kommt mit einer Unternehmensdelegation hierher. Tôi xin phép trả lời câu hỏi của nhà báo. Vào tháng 10 thì không chỉ có chuyến thăm của Thủ tướng Cộng hòa Liên bang Đức được chuẩn bị mà đi cùng trong đoàn cùng với đoàn doanh nghiệp còn có Bộ trưởng Kinh tế Đức là ông Philipp Rösler. Chắc chắn là quý vị đã nghe tên về người này bởi vì tôi đã tham khảo và thấy rằng ông Philipp Rösler là người rất được yêu quý và ngưỡng mộ, đặc biệt là từ Việt Nam. Ich sagte schon, Deutschland ist der größte Handelspartner Vietnams in der EU. Ich will es noch konkretisieren. Deutsche Unternehmen haben in Vietnam insgesamt knapp 400 Millionen Dollar investiert. Tôi đã nói như hồi nãy là Đức là bạn hàng lớn nhất của Việt Nam trong khối EU và chúng tôi cũng đã đầu tư vào đây tổng cộng khoảng 400 triệu euro. Wobei bei diesen wichtigen Investitionen die deutschen Unternehmen nicht dabei sind, die über Auslandstöchter gesteuert werden. Và đây là những cái dự án rất là quan trọng trong tổng số tất cả những cái dự án ở đầu tư nước ngoài. Es gibt von vietnamesischer Seite den Wunsch nach mehr deutschen Investoren. Daran ist auch die deutsche Bundesregierung interessiert. Das wird auch die Bundeskanzlerin bei ihrem Besuch zum Thema machen. Phía Việt Nam rất mong muốn thu hút đầu tư từ Đức vào Việt Nam mạnh mẽ hơn nữa và phía Đức cũng, chính phủ Đức cũng rất mong muốn điều đó. Đây chắc chắn sẽ là một đề tài quan trọng trong cuộc trao đổi giữa hai bên nhân chuyến thăm của bà Thủ tướng. Wobei es uns nicht nur um große Investitionen geht, sondern wir wollen gerne auch in der Zukunft Investitionen, wie ich schon sagte, von mittelständischen Unternehmen hier in Vietnam befördern, auch über eine bessere Eigenkapitalausstattung, weil es meistens am Eigenkapital fehlt, um hier zu investieren. Nhưng tôi xin nhấn mạnh là không chỉ các cái dự án đầu tư lớn mà trong tương lai cũng giống như cái chính sách của chính phủ Đức luôn luôn chú trọng vào việc đầu tư và khuyến khích các doanh nghiệp vừa và nhỏ phát triển. Cho nên chúng tôi cũng hy vọng rằng sẽ gia tăng số vốn của các doanh nghiệp vừa và nhỏ ở trên thị trường Việt Nam. Ich will noch zwei Punkte erwähnen. Sie sagten es, glaube ich, auch das größte derzeit geplante Investitionsvorhaben mit deutscher Beteiligung ist der Bau der U-Bahn-Linie 2 in Ho Chi Minh Stadt. Thì tôi đã nói là dự án lớn nhất hiện nay của Đức tại Việt Nam là dự án thứ nhất là tàu điện ngầm tuyến số 2 tại thành phố Hồ Chí Minh. Herr Dr. Schneider hat mir, wenn Sie erlauben, dass ich das erzählen darf, gestern berichtet, als der deutsche Außenminister hier war, ist er bewusst nicht zu Siemens gegangen, die ja den Auftrag bekommen haben, sondern zu Fresenius, war allerdings an einem anderen Standort, soweit ich mich entsinne. Aber ich glaube, es ist ganz wichtig, dass man nicht nur die großen Investitionen erwähnt, sondern eben auch die mittelständischen Investitionen hier in Erinnerung ruft. Nếu ông Schneider cho phép tôi được nói một chút xíu về cái nội dung cuộc trao đổi ngày hôm qua thì tôi xin trình bày với tất cả các quý vị là nhân chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Đức tại đây trong thời gian vừa qua thì ông Bộ trưởng Ngoại giao có đề cập không chỉ đến Siemens mà cả Fresenius. Điều tôi muốn nói ở đây là chúng tôi cũng không chỉ chú trọng đến các công ty rất lớn của Đức mà chúng tôi cũng chú trọng đến những công ty khác nữa. Als letztes
noch eine hohe Sichtbarkeit wird sicher auch der Neubau der Nationalversammlung in Hanoi haben, weil der Entwurf von einem deutschen Architektenbüro Gerkan Mark und Partner stammt. Và dự án lớn thứ hai mà Đức tham gia thì nó nằm ở Hà Nội, đó là cái dự án xây dựng tòa nhà Quốc hội. Thì một công ty của Đức là công ty thiết kế kiến trúc Gerkan là đơn vị thiết kế cái tòa nhà này. Ich möchte das Programm der Kanzlerin auch nicht vorwegnehmen. Ich will aber als letztes erwähnen, dass natürlich die Bundesregierung, die Kanzlerin in Zukunft auch sehr daran interessiert ist, eine strategische Partnerschaft in der Außen- und Sicherheitspolitik mit Vietnam einzugehen. Tôi cũng xin được phép công bố cái chương trình của chuyến thăm của Thủ tướng tại đây. Nhưng quý vị có thể chắc chắn rằng thông qua chuyến thăm này, chính phủ Đức cũng như là chính phủ Việt Nam sẽ nâng cái quan hệ đối tác giữa Đức và Việt Nam lên tầm quan hệ đối tác chiến lược. Weil uns die Stabilität hier in der Region, in Südostasien, sehr wichtig ist, ist auch die Stabilität und der Partner Vietnam für uns sehr wichtig und das wollen wir ausbauen. Es gibt also viel zu tun. Ich kann nur sagen, es sollte sich jeder an seine Aufgaben machen und wir werden jedenfalls von deutscher Seite weiterhin zum Ausbau der Beziehungen beitragen. Đối với chính phủ Đức và đối với Bộ Ngoại giao Đức thì cái tính bền vững của khu vực rất quan trọng và cũng đồng thời với điều đó là cái mối quan hệ đối tác giữa hai bên. Vì vậy quý vị có thể tin chắc rằng chúng tôi sẽ làm tất cả mọi việc về phía chúng tôi để nâng cái quan hệ này lên một tầm cao mới. The final question was about why we had located this province, whether in the north or the south. Cái câu hỏi cuối cùng của các bạn là tại sao lại đặt ở khúc giữa Bình Định mà không phải là phía Bắc hoặc là phía Nam? From our point of view, there are really four reasons. The first reason is that from this place here, we have a good chance to supply to both markets, Hanoi in the north and Ho Chi Minh City in the south, at a reasonable distance. Had we located only one of those places, we would have been very strong in one place, but very weak in the other. Có 4 lý do để giải thích tại sao chúng tôi đặt nhà máy tại đây. Lý do đầu tiên, bởi vì như đã nói, Bình Định nó nằm ở cái khúc giữa, cho nên nó như cái đòn gánh và chúng ta có thể hỗ trợ cho thị trường ở hai đầu. Còn ngược lại, nếu như chúng ta đặt nhà máy tại Hà Nội hoặc là Sài Gòn thì chúng ta sẽ phát triển cực này mà bỏ cực kia. Như vậy sẽ là nhất bên trọng, nhất bên khinh. Second, our partner BD Farm was located here, and of course we respected that prior location and built on it. Thứ hai, đó là đối tác của chúng tôi trong cái liên doanh này, BD Farm, đặt chân tại đây và vì vậy chúng tôi sẽ đi cùng với đối tác. Third, we are impressed with the quality and the motivation of the local workforce, and I believe that we're contributing to the development of this workforce with our factory. Lý do thứ ba là chúng tôi cảm thấy rất ấn tượng trước cái trình độ lao động cũng như cái khả năng ham học hỏi và cái động cơ làm việc của cái người dân địa phương, lực lượng lao động địa phương, cho nên chúng tôi quyết định đặt nhà máy tại đây. And fourth, I would like to mention the excellent support which we have received here from the province, and I think this ties back to the earlier question about economic development here in this province. I think this factory is an excellent example of the very strong policies that the chairman has put in place to motivate the development of the economy. Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng là nhận được sự hậu thuẫn và hỗ trợ rất lớn của chính quyền địa phương mà hồi nãy ngài Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Bình Định cũng đã trình bày cho các bạn trong những chính sách tạo điều kiện cho sự thông thoáng, cái giá thuê đất vân vân, và đây là một ví dụ tiêu biểu cho cái việc thu hút đầu tư đó. Xin mời anh chị hỏi. Tôi thành trung của những đầu tư. Tôi xin có 3 câu hỏi ngắn gọn thôi và tập trung cái dự án này. 2 câu hỏi dành cho bên công ty Fresenius Kabi và 1 câu hỏi dành cho ông Lộc. Câu thứ nhất là trong cái thông báo báo chí thì tôi thấy có ghi là cái liên doanh hiện nay đang là công ty dẫn đầu thị trường Việt Nam về giải pháp dịch chuyển và thuốc tiên, thì xin đại diện công ty nói rõ cụ thể là cái thị phần cái 2 sản phẩm là thế nào là bao nhiêu. Và khi mình chọn Binifa thì cái lý do cụ thể để chọn Binifa là bao nhiêu, bởi vì là ví dụ như là có thể tận dụng cái các y thì như mà đại ông Walter nói thì cụ thể có thể cho biết là không có đại diện của Binifa nên tôi biết là
cái hệ thống phân phối của Medifa mà trước khi tiến hành cái liên doanh với bên công ty của Đức. Và trong cái tỷ lệ sở hữu thì Medifa chỉ nắm 20% là thấp nhất trong cái liên doanh. Thì tôi xin hỏi là vai trò cụ thể của Medifa trong cái liên doanh này là như thế nào? Và câu hỏi thứ ba dành cho ông Ngọc là để thu hút cái dự án này thì xin ông cho biết là các cái cơ chế ưu đãi của tỉnh dành cho cái dự án này trong cái nhà máy này là như thế nào? There are three questions. The first question, in the press release, you say that Fresenius Kabi Quy is currently the market leader in infusion therapy and liquid medication. Would you please say a little bit more about your market share in Vietnam? The second question, you have given many reasons why you have chosen Medifa as your marriage partner. However, because Medifa representative is not here, I would like to know more about Medifa distribution system before getting into the joint venture. Secondly, because Medifa just have the minority ownership of 20%, so do they have any role in the management of the joint venture? And the last question goes to Mr. Chairman. What are the incentive policies that this joint venture has enjoyed from the province? According to our information, the market shares in this market are really divided between several key players. We believe that our joint venture here is one of the leading companies. Another key competitor is a firm called B Crown, which is located in the north. And a third major supplier is Otsuka from Japan, which also operates here in this country. We do not publish precise market share numbers, but those are the key players. Regarding the management of the joint venture, yes, it is important that they are involved in this very closely. And so, as an example, 2 out of the 5 board seats are held by the local partner. And when it comes to the distribution, I think this was one of those key aspects in the past where we brought a lot of new technologies to this market, but of course the local knowledge of the market was really held by the partner. And so this was a good opportunity for us to bring those two things together. Như các bạn đã biết, liên quan đến câu hỏi đầu tiên về thị phần thì chúng tôi là một trong những công ty dẫn đầu thị trường về lĩnh vực các sản phẩm tiên truyền cũng như là các loại thuốc tiêm vân vân. Thị trường này gồm có những công ty mà chiếm thị phần lớn, ví dụ như ngoài chúng tôi thì còn có thể kể ra B Brown cũng đến từ Đức mà có đặt trụ sở mạnh hơn tại phía Bắc, và công ty Otsuka đến từ Nhật Bản. Chính sách của công ty chúng tôi là không cung cấp số liệu chính xác về cái thị phần. Xin các bạn thông cảm. Câu hỏi thứ hai, lý do tại sao mà chúng tôi chọn Medifa thì ngoài cũng như là những câu hỏi về cái quyền lực và sự sở hữu thiểu số của Medifa trong cái liên doanh, các bạn đừng có lo, bởi vì trong hội đồng quản trị có 5 ghế thì Medifa đã chiếm 2 ghế rồi. Và ngoài ra Medifa cũng có thế mạnh về hệ thống phân phối. Đây chính là một cái cạnh quan trọng để kết hợp với công nghệ dẫn đầu và hàng đầu thế giới của chúng tôi, và như vậy chúng ta sẽ có một liên doanh thành công. Xin mời ông Ngọc. Tôi xin trả lời câu hỏi của nhà báo. Thì như tôi cũng đã báo cáo rồi là đối với cái dự án này thì tỉnh Bình Định cũng đã có những cái hỗ trợ rất là tích cực để làm thế nào để mà thu hút cho được cái dự án này vào đầu tư tại Bình Định. Như các vị đều biết rằng là Bình Định thì ở xa hai đầu đất nước, vì vậy cho nên là muốn đầu tư tại Bình Định phải có những cái cơ chế chính sách và có những cái điều kiện thuận lợi để nhà đầu tư mà người ta mới có thể làm cái đầu tư được. Trong đó cái Medifa cũng có vai trò rất quan trọng rồi. Ngoài cái nguyên nhân của Medifa là một cái đối tác quan trọng ở đây, thì chính quyền cũng tạo những cái điều kiện thuận lợi cho Medifa và cái đối tác để được kiểm tốt. Thì chúng tôi thực hiện một số vấn đề như thế này. Trước hết là chúng tôi chọn vị trí mặt bằng, làm thế nào một cái vị trí đẹp. Vị trí phải nói rằng là đây cũng là một cái vị trí đắc địa của thành phố Quy Nhơn, và trong đó là đối với nhà đầu tư Đức thì như chúng ta thấy có 2 cái vị trí, một cái vị trí của Metro cũng thuộc loại tập đoàn Cascari và cái vị trí của Medifa tại đây, thì phải nói rằng là vị trí rất là thuận lợi và nằm ngay trên quốc lộ, và những người xe cộ đi qua đây và nhân dân đi ngang qua trên quốc lộ này cũng đều biết được cái tên tuổi của nhà đầu tư của Đức ở đây.
Đấy là cái việc thứ nhất. Cái thứ hai nữa là chúng tôi tạo điều kiện thuận lợi cho cái việc giải phóng mặt bằng. Và ngay bản thân của tôi cũng đã trực tiếp trước đây cùng với đồng chí, cùng với anh tổng giám đốc của Bidifa đây, trực tiếp chỉ đạo cho cái công tác giải phóng mặt bằng để tạo điều kiện thuận lợi nhất và nhanh nhất cho cái dự án để đầu tư. Cái thứ ba nữa là chúng tôi sẽ tính toán cái tiền thuê đất ở tại khu vực này để đảm bảo cái tiền thuê đất ở một mức giá phù hợp, có thể nói là thấp nhất trong giá đất chính phủ đã báo cáo với các anh. Cho nên là với những cái việc đặc biệt là cái sự quan tâm chỉ đạo của chính quyền địa phương cũng sẽ đã góp một cái phần vào cái việc xây dựng cái dự án thành công. Xin cảm ơn. We have time for 2 more questions, and the first one's here. John, where are you with that microphone? Oh, I'm sorry. Thưa các bạn trẻ, tôi xin hỏi bên ông Snyder, vì sao nhà máy này chỉ sản xuất như là trong thông cáo báo chí tôi có thấy là chỉ sản xuất dịch truyền và các thuốc generic mà không đi vào sản xuất các thuốc phát minh ạ? Có dự kiến là sản xuất thuốc phát minh ở đây không ạ? It is said that you only produce infusion products and IV generic drug, but are you going to produce innovator medication? Innovator. These are the products that we typically start with, and I think at the beginning, as a country and the healthcare system takes off, they're always needed, and they're needed in larger and larger quantities. So I think these are the right starter products. And then over time, we will need to see whether we can add other products later on that are more sophisticated, but that also come at a higher price level. But I think these are the best products to start with. And we know from many other emerging markets that with that sort of portfolio, it's the best mix between what a country needs and what we can supply. Điều này nó phù hợp với cái chiến lược của chúng tôi. Như các bạn đã biết, cái nền kinh tế của Việt Nam cũng như những điều kiện của hệ thống y tế, cái sức mua của người dân, khả năng chi trả của người dân vẫn chưa cao. Do đó chúng ta vẫn chưa có thể cung cấp những cái sản phẩm của các thuốc phát minh mà nó sẽ vượt quá cái túi tiền của người dân và khả năng chi trả. Có lẽ chúng ta còn phải kiên nhẫn chờ đợi một thời gian nữa khi nền kinh tế Việt Nam cất cánh nhiều hơn và khả năng chi trả nhiều hơn thì chúng tôi sẽ bổ sung những cái sản phẩm của các thuốc phát minh. Các bạn biết rằng cái quy trình này nó phức tạp và nó tốn kém nhiều hơn, và vì vậy cái việc đầu tư và phát triển của chúng tôi phải đi bắt cặp với cái trình độ cũng như là cái khả năng của thị trường. Từ kinh nghiệm của những cái thị trường khác, chúng tôi cho rằng những cái sản phẩm mà chúng tôi cung cấp là một cái chọn lựa tốt nhất cho thị trường này vào thời điểm này. And we're getting very close to lunch, so we'll make this the final question. Xin chào các quý vị đại biểu. Tôi là thành viên của báo Kinh tế Việt Nam. Tôi xin hỏi 2 câu ngắn gọn thôi. Câu thứ nhất là về cái vấn đề là tương tác giữa đây là một dự án mà các bạn rất quan tâm về cái vấn đề nhân lực và sử dụng con người của địa phương. Thì hiện nay tôi hỏi là con người của địa phương mình đã sử dụng được khoảng bao nhiêu, và thời gian tới thì cái số lượng nhân lực của địa phương có tăng lên hay không, và dự tính khoảng bao nhiêu. Cái vấn đề thứ hai nữa là tôi muốn hỏi là các bạn có đề cập đến vấn đề thân thiện với môi trường. Thì cái vấn đề mà tôi muốn hỏi là cái vấn đề xử lý cái nước thải của nhà máy như thế nào. Tại vì đây cũng là vấn đề rất chi là nóng ở rất nhiều địa phương khi mà tại cái nhà máy xây dựng tại Việt Nam. Xin hết. You have said that you provide jobs and employment to local people. I would like to know among your staff, how many of them come from locally? And are you going to employ more local people in your factory? The second question, people are concerned about environment-friendly decision. So do you have wastewater disposal treatment in your factory? Thank you for your question. The total employment, once everything's up and running, will be about 380 people, and yes, all of that is local employees. And the additional number of jobs created as a result of this capacity expansion is 45. So 45 building up to 380. When it comes to wastewater treatment, yes, we have that in place, and of course, this is part of our commitment to sustainable development, to be sure that we don't hurt the environment.
Tổng số nhân viên của cái nhà máy là 380 người và chúng tôi tự hào nói rằng tất cả 380 người đó đều là người của Bình Định hết. Và khi mở rộng qua cái nhà máy mới thì chúng tôi đã cung cấp thêm 45 chỗ công ăn việc làm mới cho người dân của Bình Định. Liên quan tới câu hỏi thứ hai thì các bạn cứ việc an tâm, bởi vì chúng tôi có cơ sở xử lý những cái chất thải và nước thải để bảo đảm cho sự phát triển môi trường bền vững và không làm hại môi trường trong việc kinh doanh của mình. Okay, I've seen lots of hands for questions, but I'm seeing lots of hungry faces. We'll take this as the very last one. Chúng tôi thấy nhiều cánh tay muốn giơ lên hỏi nhưng mà cũng nhiều khuôn mặt nhăn nhó vì đói nên đây là câu hỏi cuối nha. Tôi xin có câu hỏi cho ban thủ trưởng. Hiện tại nhiều doanh nghiệp Việt Nam rất quan tâm đến xuất khẩu sang đất, nhất là lĩnh vực nông sản. Tuy nhiên ở các nước thì nó có về chất lượng, nghiêm ngặt chất lượng. Vậy bạn có lời khuyên nào cho các doanh nghiệp xuất khẩu qua đất trong lĩnh vực nông sản trong sắp tới thì chính phủ Đức có cái chính sách hỗ trợ gì để thúc đẩy cái xuất khẩu của Việt Nam sang Đức trong lĩnh vực nông sản này? Xin cảm ơn. This question goes to the Vice Minister. Many Vietnamese companies want to export their products to Germany, especially agricultural products. However, it seems that the German market has very strict requirement for quality. So, would you please give us some advice? And are you going to, or is German going to facilitate? How is German going to facilitate Vietnamese agricultural product export to Germany? Also ich meine, dass das alles gute Fragen sind, die sicher noch auch beantwortet werden müssen. Ich weiß nicht, um was es Ihnen konkret geht, aber dazu, glaube ich, ist so ein Wirtschaftstreffen, welches wir in Berlin, aber auch dann in Vietnam planen, sicher sinnvoll, dass man das, was Barrieren schafft im Handel zwischen unseren Ländern, auch gerade wenn vietnamesische Unternehmen Dienstleistungen anbieten wollen, dass man die versucht dann möglichst auch abzubauen. Und ich glaube schon, dass die deutsche Bundesregierung auch sehr daran interessiert ist, vietnamesische Unternehmen zu unterstützen. Es gibt ja auch zahlreiche vietnamesische Unternehmen, die sehr erfolgreich sind, insbesondere im Osten Deutschlands, die auch eine lange Tradition haben. Deswegen glaube ich nicht, dass es so hohe Barrieren gibt, dass man nicht dort auch Joint Ventures selbst aufbauen kann, wenn es sich um diese Frage handelt, weil ich habe das Problem Ihrer Frage ehrlich gesagt nicht so richtig erfasst, aber darüber kann man ja dann auch reden. Tôi thực sự là đây là những cái câu hỏi mà cần cũng đáng để đặt ra và cũng cần những cái câu trả lời rất là chính xác, nhưng mà tôi cũng có một cái vấn đề là tôi cũng không biết cụ thể rằng anh muốn hỏi về cái lĩnh vực gì, vấn đề như thế nào. Nhìn chung thì tôi có thể thấy rằng tất cả những cái nỗ lực cả về phía Đức cũng như là phía Việt Nam tạo ra những mối quan hệ, những cái hội thảo giữa hai bên, giữa doanh nghiệp hai bên, thì chắc chắn rằng những vấn đề như vậy sẽ được thảo luận tại các hội thảo như vậy. Tôi cho rằng là chúng ta có thể cùng nhau vượt qua những cái vấn đề mà anh nói là khó khăn đó. Thì như đã nói là tôi không hiểu anh nói rằng khó khăn cụ thể nó là cái gì, cho nên cũng hơi khó trả lời. Tôi nghĩ rằng trong những cái cuộc hội thảo như vậy thì chúng ta sẽ thúc đẩy được, nếu có khó khăn thì chúng ta cũng sẽ tìm được cách vượt qua, và đặc biệt là đã có nhiều cái sự hợp tác giữa doanh nghiệp của hai nước ở bên các cái khu vực thuộc bang thuộc Đông Đức cũ là nơi đã có truyền thống làm ăn với Việt Nam, và tôi không nghĩ rằng những cái trở ngại đó sẽ lại ảnh hưởng đến cái việc làm ăn của các doanh nghiệp Việt Nam tại Đức. Okay, thank you so much. So many questions. I know I had to cut some people off. Xin cảm ơn về những câu hỏi rất là tích cực của bạn. Cũng xin thứ lỗi là đã phải cắt hơi sớm. So if you have any other questions, pass them to Quyên. She loves it when you do that. Nếu như còn câu hỏi nào bức xúc, xin các bạn vui lòng gửi lại cho đầu mối liên lạc của chúng tôi là chị Quyên. For that, we're moving now down to lunch. We're serving lunch in the front tent, and following that, there will be a tour of the factory. I will say one thing about the tour. Please note you can't take photos or shoot video in there. However, there is a USB in your press kit with both images for press and TV has video footage.
Ngoài ra chúng tôi xin mời các bạn tới tham dự bữa ăn trưa tại cái lều bàn các bạn đã được bố trí ở phía trước nhà máy. Sau đó các bạn sẽ đi tham quan nhà máy. Lưu ý trong quá trình tham quan nhà máy thì các bạn không có chụp hình và quay phim. Tuy nhiên chúng tôi sẽ cung cấp những cái phim ảnh và tài liệu cho các bạn qua thẻ nhớ USB sau đó. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.